Chào mừng cả nhà đã quay lại với vlog của Dương. Cả nhà ơi, hôm nay Dương mời cả nhà cùng Dương khám phá một nơi rất là nổi tiếng tại Hồng Kông nha. Nơi này từng được chọn làm bối cảnh cho các phim bom tấn Hollywood như là phim Transformers và Ghost in the Shell đó cả nhà. Nói đến đây, chắc mọi người cũng đoán được rồi đúng không? Đó chính là tòa nhà Monster Building đó mọi người. Nếu cả nhà muốn tới đây thì có thể đi bằng tàu Điên Điên giống như Dương, rồi mình xuống trạm Quarry Bay ha. Hoặc mọi người có thể đi MTR tuyến Island, xuống ga Taikoo, rồi ra Exit B, rồi mình đi bộ thêm 5 phút nữa là tới ha. Còn bây giờ, mời cả nhà hãy cùng Dương ngắm hình ảnh ấn tượng của tòa nhà Monster Building nha. Monster Building thực ra không chỉ là một tòa nhà, mà nó là cả một cụm 5 khu chung cư liền nhau nằm ở khu Quarry Bay trên đảo Hồng Kông đó mọi người. Khu này thì được xây từ những năm 1960, lúc đó dân số Hồng Kông tăng rất nhanh, nên người ta phải xây những tòa nhà cao và sát nhau để tối ưu không gian sống. Vì vậy, khi đứng ở dưới nhìn lên, cả nhà sẽ thấy cửa sổ nè, ban công, máy lạnh xếp dày đặc lên nhau, tạo cảm giác vừa choáng ngợp và cũng rất đặc trưng của Hồng Kông đó cả nhà. Với Dương, Monster Building không chỉ là chỗ check-in để cho ra những tấm hình đẹp, mà còn là nơi cảm nhận rất rõ nhịp sống đất chật người đông, rất riêng biệt của Hồng Kông. Nếu có dịp đến Hồng Kông thì cả nhà nhớ ghé thăm Monster Building nha. Chắc hẳn khi tới đây các bạn sẽ cho ra những tấm ảnh tuyệt đối điện ảnh luôn.
Mình đi nãy giờ cũng khát nước rồi, giờ mình vô mua trà chanh uống nha cả nhà. Tí thôi. Bây giờ mình sẽ review thử cái cơm ngỗng quay nha cả nhà. Đây là cơm ngỗng quay nha. Giờ mình ăn thử cái cơm ha. Đây là cơm nè cả nhà. Đó. Cơm á hơi khô nha. Hạt gạo nó dẻo nhưng mà chắc bên đây họ ăn theo kiểu khô khô của mọi người. Xong rồi chan nước ngỗng quay lên. Nhưng mà theo cái khẩu vị của mình á, mình thấy hạt cơm nó hơi khô nha. Đây. Mà nó cũng là gạo ngon đó nha cả nhà. Nó cũng là gạo ngon nhưng mà họ nấu hơi khô thôi. Kiểu dạng giống như là khô xốp á mọi người. Chan nước ngỗng quay lên ăn thơm. Hàng gì ở đây có sao Michelin. Giờ mình sẽ ăn thử ngỗng quay nha mọi người. Đây. Ăn thử thịt ngỗng quay nha. Gan ngỗng á thì mềm mềm. Nó không có giòn mà nó béo. Nói chung là cũng thấm vị với mọi người. Còn thịt thì sao ta? Thịt họ không có ướp đậm giống như vịt quay của mình. Ướp vừa vừa thôi nhưng mà cái mùi cũng giống như vịt quay nha mọi người. Mà thịt ngỗng thì nó dai hơn. Nó dai hơn thịt vịt. Nói chung là món cơm ngỗng quay á thì mình chấm là 8,5 điểm nha cả nhà. Tại cái phần gạo nó cũng hơi khô á, không có hợp khẩu vị mình. Nhưng mà mình thấy thịt vịt thì dai, cái thịt ngỗng chứ, thịt ngỗng thì dai, còn da ngỗng thì cũng béo thơm. Bây giờ mình sẽ thử tiếp cái món noodle ngỗng quay nha cả nhà, hay còn được gọi là mì ngỗng quay nha. Đây,
Đây là mì ngỗng quay ha. Để mình ăn thử cái sợi thử coi. Cái sợi thì mình thấy không có giống mì mọi người, thấy nó giống như sợi hủ tiếu hay là bánh canh vậy cả nhà. Đó. Loại này thấy giống sợi bánh canh hơn là mì á mọi người, như làm bột gạo á, mà dai dai, mà làm sợi nhỏ mọi người. Còn thịt ngỗng đây thịt ngỗng bỏ trong cái mì ha. Thịt ngỗng quay thì mình thấy là cũng giống như hồi nãy mình review cái cơm ngỗng quay vậy, là thịt ngỗng mà quay lên là bỏ vô thôi, ăn chung với mì. Để mình hấp thử cái nước nha, hấp thử cái nước xem nó như thế nào nha. Nước dùng á thì là giống là nước dùng bánh canh hay là nuôi mà dạng trong của mình đó mọi người, thơm mùi tiêu. Nói chung là cũng ngon á nha. Nước dùng thì họ hầm xương xong rồi thơm mùi tiêu, nấu dạng nước trong đó mọi người. Đó, dạng nước trong á, thơm mùi tiêu, giống dạng bánh canh trong, nước trong của mình đó mọi người. Nói chung là mọi người có tới đây á thì mình thấy nếu mà mọi người thích thử cái món ngỗng quay á, người có thể tới đây và thử cái món mì ngỗng quay ha, hay còn gọi là giống như là bánh canh của mình đi ha, thì nó lạ hơn là cái món cơm ngỗng quay cả nhà. Nói chung mình trong cái món bánh canh ngỗng quay này là 9 điểm nha cả nhà, 9 điểm nha.